Để giúp đỡ được người khác em buộc phải quan tâm. Chị ơi, chị nói nhiều về đừng quan tâm đến người khác nói gì, nhưng chị cũng biểu em phải giúp đỡ xã hội. Em không hiểu rõ ý chị, làm sao để biết là mình cần phải quan tâm với gì và không quan tâm với gì. Vì để giúp được xã hội thì mình phải quan tâm. Đúng, chị đồng ý. Chị đồng ý là để giúp đỡ được người khác em buộc phải quan tâm. Ok, hôm nay chúng ta chơi là làm bài tập sẽ exercise đi. Tất cả mọi người lấy giấy bút ra, không lấy giấy bút thì lấy cái nốt điện thoại cũng được, lấy bất cứ cái gì mà các bạn có. Nhi muốn các bạn vẽ cho Nhi hai bên và Nhi muốn bạn tự ngồi để tìm cho mình, ok, phía bên trái và phía bên phải. Khi mà bạn đi ra đường á, cho Nhi biết á, bạn thấy đây, ok, và bên còn lại á, bạn ghi cho Nhi đây không phải là vấn đề của bạn. Cái khi ở đây á, đó là của bạn. Tại vì đâu là không phải là vấn đề của bạn để cho bạn nhiều chuyện, bạn phải ghi nó ra. Tại vì rất là nhiều người nhiều chuyện nhưng mà họ đéo hiểu là nó không phải là vấn đề của bạn. Được chưa? Rồi, đây không phải là vấn đề để cho bạn phải can dự lung. Ví dụ, ủa tại sao cái cây nó mọc thẳng mà nó không có mọc cong? Ủa tại sao nước lại chảy mà nước nó không có đứng? Tại sao không khí nó lại bay bay ngoài trời mà nó không ở trong một cái bịch ni lông? Đó không phải là vấn đề, đúng không? Tại sao cái người đó lại mặc đồ như vậy? Đó lại là không phải là vấn đề của bạn. Họ mặc đồ sao kệ họ. Tại sao cái con ca sĩ, người mẫu, diễn viên gì gì đó nó lại cưới chồng đại gia rồi bỏ chồng đại gia rồi tướng nó ngon vậy, tại sao nó giàu vậy rồi nó có xế? Đó không phải vấn đề của bạn. Đó đã không phải là vấn đề của bạn, nhưng mà nó có là vấn đề của xã hội hay không thì nó lại qua cái phía bên này. Đây không phải là vấn đề hay là đây là vấn đề. Như thấy rất là nhiều thông tin mấy bạn gửi share, có cả cái gì thư của mấy người mà mới qua đời rồi gì đó. Ok, có một bạn gửi cho Nhi cái bức thư đó hôm qua, ok, ở bên kênh của Nhi. Bạn share với Nhi, bạn hỏi là chị có thấy tội nghiệp khi mà người ta viết thư như vậy lìa khỏi thế giới và họ khuyên con họ là không nên làm ăn kinh doanh rồi nên sống một cuộc đời bình thường thôi, rồi thấy tội nghiệp quá, người cha này dũng cảm quá rồi hy sinh cho con. Thì đây là một trong những cái mà như vậy các bạn, tảng băng nổi với tảng băng chìm á, nó rất là nguy hại khi mà chúng ta không có kiến thức và chúng ta chỉ nghe tin tức một chiều, và đa phần tin tức một chiều là vậy. Bạn tưởng tượng nếu như bạn sống 10 năm qua, ok, như cho bạn họ như hỏi bạn này, 10 năm qua nhắm mắt lại tưởng tượng nè, bạn ở với ba mẹ của bạn, bạn có biết sự thật về ba mẹ bạn không? Nhưng không nói đến cái xạo mà bạn binh ba mẹ bạn, tức là ra đường bạn chỉ muốn cho thế giới thấy ba mẹ bạn là người tốt như thế nào thôi, nhưng mà trong nhà bạn biết là ba mẹ bạn không hoàn hảo. Nhắm mắt lại suy nghĩ, ông bà nội, ông bà ngoại, cô dì chú bác, nhớ lại đi. Ví dụ như Nhi khẳng định là Nhi nói với các bạn luôn, bà ngoại Nhi là người rất là mê số đề. Cậu tức là em là anh của mẹ và em của mẹ, người nào cũng chơi đánh bạc hết, cờ bạc á, rồi đề đóm. Nhưng mà bên ngoài họ lại là doanh nhân nghe, mở tiệm bán cơm gà, rồi mở tiệm quán nhậu, mở tiệm karaoke. Nhưng mà bên trong cái phía dưới này nè, cái mà public không thấy mà Nhi biết á, là cái Nhi được chứng kiến á. Thì cái câu hỏi của Nhi đặt ra cho các bạn là những người mà đăng những cái này lên á, 10 năm qua họ có thực sự biết là công ty của họ không có ăn gian hối lộ, không có làm chuyện bậy bạ không? Hay là họ im lặng để họ nút cho đã cho nhà họ, xong giờ họ nút cho đã rồi giờ họ phải trả cái giá của họ? Có họ đi ra họ khóc, họ kể lể, họ đau khổ. Và đó là một trong những cái như vậy ở trong leadership. Sự chính trực là chuyện giữa bạn với trời đất. Ok, cho nên là Nhi đọc mấy cái này Nhi không có phải đem lên đây để Nhi xé xác ai đấy. Nhi đang dạy cho các bạn cách để các bạn phân tích một cái tin tức một cách có não. Bạn không thể đọc một cái gì đó các bạn tội nghiệp họ được. Đó là sự tích lũy của thời gian để nó ra cái kết quả đó. Bạn, ngay các bạn còn biết được gia đình bạn như thế nào, bạn biết được bạn bè xung quanh bạn, bạn biết được thầy cô bạn luôn. Thì không thể nào một người mà như nói là làm sếp, làm chủ doanh nghiệp hay là đứng đầu một cái tổ chức tập thể nào đó mà nói với Nhi là 15-20 năm qua họ không hề nhìn thấy vấn đề ở trong một tập thể. Đó là họ tự nhét những cái thông tin đó đi để họ kiếm lợi cho bản thân. Cho nên là đối với những người đó, các bạn nói chị Nhi không thấy tội nghiệp họ. Nhi không các bạn, ok, Nhi không. Tại vì đối với Nhi á, giá trị đạo đức của họ không giống với Nhi không nói Nhi có một cái giá trị đạo đức mà đỉnh nhất thế gian hay đỉnh nhất thế giới, nhưng mà Nhi là một người rất là thẳng thắn. Nhi biết đúng biết sai và Nhi biết cái gì là đúng, cái gì là sai. Luật pháp mà không có đúng sai thì làm sao mà doanh nghiệp thích làm gì đó là làm được các bạn. Bạn mở một công ty nhưng mà bạn biết được là luật pháp không bảo vệ bạn, bạn đâu có muốn làm doanh nghiệp nữa.
Nếu như ai cũng đi làm công hết thì làm sao kinh tế đi lên. Và nếu như bạn muốn đi làm công phải có người làm chủ mở cho bạn thì bạn mới làm công được chứ. Cho nên đối với Nhi không tin khi mà một ai đó nói với Nhi là 10-15 năm qua tôi không nhìn thấy cái vấn đề ở trong doanh nghiệp của tôi không nhìn thấy cái vấn đề ở trong tổ chức của tôi không nhìn thấy cái vấn đề đó, tôi không hề nghĩ là nó lại dẫn đến hậu quả như vậy, tôi không tin vô đó. Là một chủ doanh nhân như nói thẳng luôn, bạn lên được cái ghế giám đốc rồi bạn biết hết. Ok, và cái ranh giới giữa cái chuyện là ví dụ Nhi có cái kế hoạch 20 năm tới, ok, 20 năm tới các bạn không biết là Nhi đang bàn tương lai làm sao cho cái doanh nghiệp của Nhi 20 năm tới. Các bạn chỉ có thể hiểu được là 5 năm tới, và đây là cái trách nhiệm của Nhi 5 năm tới. Nhi phải dạy cho các bạn từ giờ 2024, từ giờ cho tới 5 năm tới chúng ta cần phải làm gì cho doanh nghiệp của mình. 20 năm tới không phải là Nhi giấu, mà là Nhi biết là những cái thông tin này giờ Nhi đưa cho các bạn cũng không hiểu. Nếu như Nhi biết các bạn không hiểu, Nhi đưa các bạn là mất thời gian. Bây giờ nếu như Nhi biết 20 năm tới những cái thứ mà Nhi sắp cung cấp cho bạn hiện tại giờ nó không góp phần được gì cho cuộc đời bạn. Đó là sự khác biệt giữa không trung thực với giấu. Còn bạn biết rất rõ là trong quá khứ, ví dụ như bạn lấy một cái công ty hay bạn mua một công ty gì về nào, bây giờ bạn nhìn sổ sách của nó trong quá khứ, bạn là một người có kiến thức vấn đề, bạn biết nó có vấn đề, nhưng mà bạn chọn gì ngậm mỏ, hay là bạn theo cái trend đó luôn, sao bạn tới đây bạn không giấu được nữa, các bạn nói là bạn không hề biết. Đây chính là xạo, và đây là cái như vậy cho các bạn để các bạn phân biệt được. Đừng có bị người khác chia sẻ một chút gì đó về cảm xúc này kia nọ là các bạn bắt đầu phân tích là ô tội nghiệp họ quá, giờ họ để lại chồng, họ để lại vợ họ để lại con họ, rồi họ viết thư tuyệt mệnh, rồi họ xuống chức, rồi vân vân, rồi họ thấy không, làm chủ doanh nghiệp rồi cũng có nỗi khổ riêng, có ăn cho ngập mặt rồi xong rồi lên than khổ. Phát là phát các bạn. Nhớ bạn là làm kế toán hiểu rõ như đang nói gì. Một thằng chủ hút máu doanh nghiệp hay không á, các bạn biết liền. Và là một doanh nhân như nói thẳng với các bạn luôn á. Đó là lý do tại sao như không bày cho các bạn về chứng khoán này nọ. Bởi vì chứng khoán nó có một cái Nhi khi Nhi đi học thầy như vậy cho Nhi là bạn phải biết đọc coi, ví dụ cái thằng giám đốc nó bơm tiền vô công ty của nó, hay là nó ở sau lưng nó rút tiền vô túi nó, bạn phải biết khả năng đọc được báo cáo tài chính của một doanh nghiệp. Nhi chỉ tin vô những cái này bởi vì Nhi biết đọc, Nhi biết học, Nhi biết cách vận hành một doanh nghiệp. Cho nên Nhi không bởi vì những cái tin tức mà cảm xúc lá cải này xong rồi Nhi cảm thấy tội nghiệp này kia nọ. Các bạn phải có trình độ để các bạn biết được là cái người này nè, ví dụ như họ có lấy ra lương tháng, họ lấy đi 10.000 đô đi, thì 10.000 đô này họ có bỏ vô lại 8.000 không, hay là họ lấy 10.000 này họ thấy không đủ, họ lấy thêm 100 tỷ nữa. Như nói tới đây các bạn hình dung ra rồi gì. Cho nên là hãy cẩn thận với những cái ủy mị ước ác khi người này người kia nói trên tòa, khi họ khóc, khi họ viết thư, khi họ tuyệt mệnh vân vân. Sợ chó, bạn ăn cho ngập bản họng của bạn 10 mấy năm, bạn rút hết cái tiền của công ty xong rồi bạn đi vô đây bạn tội nghiệp hả? Nhi không tội nghiệp những người đó. Cái đó chính là cái mà Nhi gọi là nếu như bạn phản lại với cái chữ chính trực mà bạn nói á, ông trời bằng một cách nào đó lấy nó đi khỏi bạn. Ok, cho nên bạn không cần phải nói nhiều, bạn không cần phải phân tích, bạn không cần phải dùng logic cảm xúc để cho người khác tội nghiệp bạn. Ông trên cuộc đời này á có những cái rất là nhiều thứ Nhi biết, nhưng không phải cái gì Nhi cũng có quyền được lên trên này để Nhi chia sẻ, tại vì nó có một cái giới hạn nhất định. Làm YouTube cũng vậy thôi, không phải Nhi giấu. Các bạn vô lớp 11 với Nhi đi, Nhi sẵn sàng trả lời. Đây là cái mà Nhi muốn các bạn ngồi ngẫm nghĩ mỗi ngày để cho mình chọn cái mình quan tâm và cái mình không quan tâm. Nhi không quan tâm đến việc là tôn giáo của bạn là đạo Phật, đạo Chúa, đạo Cao Đài, đạo gì hết. Nhi không quan tâm. Nhi cũng không quan tâm đến bạn mặc hở vú, hở mông, hở quần. Nhi không quan tâm bạn có bạn trai, bạn gái, rồi bạn BD, bạn giới tính thứ ba. Nhi cũng không quan tâm đến bạn có cha, có mẹ, không cha, không mẹ, ông bà gì. Nhi không quan tâm mấy cái đó. Nhi quan tâm đến chuyện là tương lai của những bạn trẻ mà đang ở Việt Nam mà thiếu kiến thức, làm sao để họ thành công trên cái con đường của họ, làm sao họ ra ngồi kia họ bỡ ngỡ, ai dạy học cho họ, rồi ai giúp cho họ, rồi ai bày cho họ nhận thức về bản thân, cống hiến lại cho xã hội, vân vân. Đó là thứ Nhi quan tâm, đó là vấn đề Nhi thấy. Khi Nhi thấy nó là vấn đề, Nhi tập trung vô cái đó. Rồi, như thường lệ đừng có quên like, share và subscribe. Như quay trở lại với các bạn trong những cái live kế tiếp của Nhi.